Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Ngô Thư Hân và Dụ Ngôn đang cùng cạnh tranh một kịch bản phim hiện đại, nhưng mà bối cảnh của Dụ Ngôn hiện lớn hơn nên khả năng Ngô Thư Hân thất bại rất cao. Đoàn đội Ngô Thư Hân đã tung các bản thảo đạp Dụ Ngôn rồi, có cư dân mạng phát hiện gần đây Ngô Thư Hân có rất nhiều phát ngôn giống với Dương Siêu Việt. Hay nói cách khác là cách marketing hình tượng có phần giống nhau, Dương Siêu Việt nói má trái đẹp, Ngô Thư Hân nói má phải đẹp, Dương Siêu Việt nói cô đơn. Ngô Thư Hân nói cô đơn, Dương Siêu Việt tự hắc, Ngô Thư Hân tự hắc, Dương Siêu Việt cá chép, Ngô Thư Hân cá chép, có vẻ hơi nhiều điểm giống nhau. Nói thật lòng là định vị của Ngô Thư Hân khi debut giống với Dương Siêu Việt khi debut, có điều cái mà IQIYI không tính đến là nhà Ngô Thư Hân có tiền. Không dễ khống chế cô ấy, Dương Siêu Việt sớm không còn gọi IQIYI là Baba, nhưng Dương Siêu Việt thì vẫn là con ngoan của cụt. Gần đây một loạt ảnh hậu trường khúc biến tấu ánh trăng được lan truyền trên mạng, có thể thấy Ngô Thư Hân và Đinh Vũ Hề nam nữ chính của bộ phim vô cùng thân thiết trên trường quay. Lúc nào cũng dính nhau như Sam, không những thế, Ngô Thư Hân còn thoải mái quàng tay qua người Đinh Vũ Hề trong khi đọc kịch bản như người yêu thật sự, trước những hình ảnh tình bể bình của hai người. Fan hâm mộ của cả hai tỏ ra vô cùng thích thú, thậm chí còn đặt trọn niềm tin vào phần thể hiện của cặp đôi trong bộ phim. Nhiều ý kiến cho rằng đây là tổ hợp siêu đáng yêu giữa chàng ôn nhu nàng nhí nhố đúng chuẩn nguyên tắc khúc biến tấu ánh trăng. Vừa qua Ngô Thư Hân cũng gây ấn tượng khi đánh bại hết đàn chị Địch Lệ Nhiệt Ba, Đàm Tùng Vận, Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh để lên hạng nhất trong bảng xếp hạng nghệ sĩ chiếm lĩnh Hot Search Weibo năm 2020. Với thời gian lên Hot Search cả năm là 2017,1 giờ nhờ vào biểu tượng wow của mình, phim truyền hình Thương Lan Quyết, đạo diễn Y Tranh, đại tống Tiếu Niên Trí. Biên kịch Lưu Hiểu Lâm và Tôn Uyển, diễn viên chính Ngô Thư Hân và Vương Hạc Đệ, chỉ đạo tạo hình Dịch Tiểu Nhã Thượng Dương Phú. Chỉ đạo quay phim Tôi Tinh Tinh Em là niềm kiêu hãnh của anh, tháng 2 năm 2021 khai máy. Sự xuất hiện của Thành Nghị trong Keep Running gây không ít ngạc nhiên cho cả đoàn, cười không nhặt được miệng, các trò chơi đều là cái hố, ngốc nghếch như vậy cũng rất có cá tính. Thật sự gây bất ngờ cho người khác, Thành Nghị cực nghe lời công ty, trước đó có nghệ sĩ bất hòa với công ty anh ấy đã tức khắc đứng về phía công ty. Hoàn toàn không đề cập đến tình nghĩa trước kia, anh ấy thật sự rất nghe lời công ty an bài việc gì cũng chăm chú hoàn thành nên lãnh đạo công ty rất thích anh ấy. Trong tay Trương Manh có một kịch bản phim cổ trang muốn mời Thành Nghị và Bành Tiểu Nhiễm hợp tác, tuy nhiên trong tay Thành Nghị có nhiều kịch bản phim cổ trang rồi. Anh ấy muốn nhận kịch bản hiện đại cho đa dạng, Thành Nghị có một bộ web drama võ hiệp đang tìm nữ chính. Đạo diễn đang cân nhắc giữa Triệu Lộ Tư và Viên Băng Nghiên. Mà Triệu Lộ Tư hiện đang có mấy kịch bản tìm tới nên đạo diễn nghiêng về phía Viên Băng Nghiên hơn. Viên Băng Nghiên rất có thành ý vì tạm thời chỉ có bộ này tiếp xúc, hai người rất có thể sẽ tiếp tục hợp tác ngày 28 tháng 12. Thông tin về dự án remake Tia Sáng Xanh Hạnh Phúc đã xuất hiện trên trang QQ, dự kiến cặp đôi chính là Thành Nghị và Triệu Lệ Dĩnh. Đây là hai cái tên nổi bật của điện ảnh Hoa ngữ với nhiều tác phẩm gây tiếng vang, đặc biệt Thành Nghị và Triệu Lệ Dĩnh cũng từng đóng chung trong bộ phim Thanh Vân Chí năm 2017. Ngay khi tin đồn Thành Nghị Triệu Lệ Dĩnh tái hợp được tung ra, fandom nữ diễn viên sinh năm 1987 đã đồng loạt phản đối thần tượng đóng chung phim với đàn em có lưu lượng thấp. Fan cứng của Tia Sáng Xanh Hạnh Phúc cũng từ chối ăn dưa, vì cho rằng Thành Nghị chưa đủ tầm để vượt qua được khí chất quý tộc của Lập William nam chính bản gốc từng khiến các fan girl ngày đêm ôm mộng Bạch Mã Hoàng tử. Lãnh huyết cuồng yến, do Ngô Diệc Phàm đóng chính giúp Quách Kính Minh kiếm lời rất nhiều, dự đoán phòng vé của bộ phim này sẽ ở mức 1 tỷ. Mặc dù danh tiếng bị mắng chửi rất nhiều, nhưng phòng vé rất lợi hại, tài nguyên và thực tích phim ảnh của Ngô Diệc Phàm luôn rất tốt. Phim nằm hàng 4 năm vẫn có thể hiệu triệu phòng vé cao như thế. Tiểu sinh trong giới vì muốn dẫm bia miệng của anh ấy nên trong khoảng thời gian này luôn phát bản thảo diễn xuất kém của Ngô Diệc Phàm để chế giễu cậu. Anh ấy cùng người đại diện trước đó đã kết thúc hợp tác hoàn toàn rồi, người đại diện này ra đi cũng mang đi một nửa các mối liên hệ hợp tác. Hiện tại Ngô Diệc Phàm dựa vào Tencent để nhận tài nguyên, anh ấy rất khó khăn khi duy trì quan hệ với Sina báo giá bảo hộ quá cao. Đoàn đội anh ấy cũng không nộp đủ nên Sina chặn tiếp cận trên Weibo anh ấy rất nghiêm trọng khi Thanh Trâm Hành ký kết với Ngô Diệc Phàm, đã định là cho anh ấy phiên 1. Chỉ là sau đó phía phim cũng chơi cách thức như vậy lừa gạt Dương Tử. Dẫn đến vì vấn đề phiên vị mà đoàn đội hai bên bất hòa nhưng sau khi sự việc bị đẩy lên đỉnh điểm thì đôi bên đã bắt tay hòa giải. Phải nói chuyện phiên vị này có ảnh hưởng không nhỏ, không chỉ đoàn đội mà cả cộng đồng fan cùng tranh giành. Sau đó bề trên ra mặt chỉnh đốn khiến đôi bên không dám thể hiện thái độ hay tranh cãi thêm về phiên vị nữa.
Thanh Châm Hành sẽ chiếu trên đài Đông Phương và Tencent Video. Dương Tử cũng đã thỏa hiệp chấp nhận bình phiên, tên Ngô Diệc Phàm sẽ xếp trước. Hiện tại nhiều người trong nghề cho rằng Thanh Châm Hành đã vượt ngoài mong đợi và rất đáng để chờ đợi. Thanh Châm Hành cũng đã bán bản quyền chế tác cho Hàn Quốc. Diễn viên còn chưa xác định, trong những người về nước thì Ngô Diệc Phàm có quan hệ tốt nhất với Lộc Hàm trong 4 người về nước, tiếp tới là Hoàng Tử Thao. Cuối cùng là Trương Nghệ Hưng, sắp tới có thể Ngô Diệc Phàm và Lộc Hàm sẽ hợp tác trong một ca khúc nữa, hai người sẽ còn hợp tác với nhau rất nhiều. Cả hai hợp tác với Tencent rất chặt chẽ, nền tảng Vì Nhiệt Độ sẽ đẩy nhiều tài nguyên cho hai người, quan hệ của hai người cũng không tệ. Mấy tạo hình của Thái Tử Khôn đi tiệc tối gần đây đều là của một stylist bắt chước tạo hình của Ngô Diệc Phàm, đoàn đội Thái Tử Khôn cũng ra không ít bản thảo đạp Ngô Diệc Phàm. Ngô Diệc Phàm đi thảm đỏ vị trí vedette đã là lệ thường rồi, thật ra mấy năm trước không hợp tác với Ngỗng thì đi nhiều lắm, giờ có hợp tác thì mới không có tranh luận gì. Ngô Diệc Phàm và Triệu Lệ Dĩnh cả hai chưa từng quen nhau, nhưng đúng là từng có lời đồn đại, đó là lúc hai người cùng nhau quay chương trình thực tế, tương tác với nhau rất nhiều. Trên Billy còn cắt ghép video riêng của hai người rất nhiều, sau khi rời chương trình, cả hai cũng đã kết hợp hát chung trên sân khấu, còn ôm nhau nên nhiều người hai đường, tuy nhiên, hai người họ không có bất kỳ liên lạc nào sau chương trình đó, tại sự kiện Tinh Quang Đại Thưởng đã chào hỏi nhau lịch sự. Nhưng vì cả hai không có bất kỳ liên lạc riêng tư nào nên sau màn chào hỏi kia khiến nhiều người cảm thấy có thể có gì đó, nhưng thật ra hình như sau lần kết hợp sân khấu đó, Ngô Diệc Phàm chủ động ôm Triệu Lệ Dĩnh như thế cũng chỉ là bạn tốt và khách sáo mà thôi. Fan Ngô Diệc Phàm và Lý Hiện vì vị trí treo đồ tiếp ứng mà xung đột với nhau. Nguyên nhân là fan Ngô Diệc Phàm vì nhận chỗ tiếp ứng mà cả đêm đứng đó giữ chỗ, fan Lý Hiện thì lại sớm trả tiền thuê sân, một bên chi tiền, một bên bỏ sức, bên nào cũng cho rằng mình có lý, không ai nhịn ai, tại hiện trường đánh nhau xong lại lên mạng battle, chuyện này cũng bị làm quá rồi. Hai nghệ sĩ ở hiện trường vui vẻ với nhau, fan cũng không cần ầm ĩ đến khó coi như vậy. Lý Hiện và Ngô Diệc Phàm không có xung đột gì về tài nguyên, có cơ hội trở thành bạn tốt, fan cũng nên lùi một bước để thấy trời cao biển rộng. Anh ấy cũng là người duy nhất trong 8 nghệ sĩ VIP của Tinh Quang Đại Thưởng thiên về hoạt động âm nhạc. Điều này không chỉ nói rõ sự đình trệ của thị trường âm nhạc mà còn nói lên vị trí khó có thể thay thế của anh ấy. Single thứ tư của Vương Nhất Bác, hay còn được fan gọi một cách đáng yêu là Tứ Công Chúa, có tên Quy Tắc Thế Giới của tôi, được phát hành vào ngày 30 tháng 12. Trước khi phát hành, nam thần có nhan sắc đẹp siêu thực của showbiz Trung đã tung loạt poster cực xịn, đẹp như ảnh chụp tạp chí. Mặc dù Vương Nhất Bác hoạt động rất nhiều trong mảng điện ảnh, nhưng anh vẫn không từ bỏ con đường âm nhạc. Tác phẩm âm nhạc năm ngoái của nam thần là một sản phẩm tự viết lời, được fan của anh vô cùng trân trọng và đón nhận nhiệt tình. Năm nay, Vương Nhất Bác lại nhờ âm nhạc để bày tỏ thế giới quan và góc nhìn của bản thân qua một sản phẩm âm nhạc mới. Đây được coi là món quà cuối năm đầy ý nghĩa, cũng có thể coi là món quà chào năm mới mà Vương Nhất Bác muốn gửi đến các fan của mình. Trước khi phát hành single, Vương Nhất Bác tung loạt poster cực xịn, đẹp long lanh như ảnh chụp tạp chí. Mặc dù trong loạt ảnh lần này, có những bức ảnh Vương Nhất Bác lộ thân hình khá mỏng, chứng tỏ anh rất gầy, nhưng chính vì điều này nên Vương Nhất Bác lại cực kỳ được lòng các thương hiệu thời trang. Đặc biệt là Chanel, hiếm có chàng trai nào có thể tùy ý khoác lên người bất kỳ chiếc áo nào của Chanel như Vương Nhất Bác, kiểu trang phục nào anh cũng có thể cân được dễ dàng. Muốn high fashion có high fashion, muốn cool ngầu có ngay cool ngầu, nói chung muốn tạo hình kiểu gì có ngay tạo hình kiểu đó. Khí chất phi giới tính của Vương Nhất Bác có lẽ đứng đầu showbiz luôn rồi, chàng trai có khuôn mặt đẹp một cách khó tin, cứ như được vẽ ra vậy. Ngoài khuôn mặt hoàn hảo, thân hình của anh cũng đỉnh không kém, không phải đơn giản chỉ như cái mắc áo, mặc gì lên cũng chuẩn. Mà Vương Nhất Bác còn có khả năng tái sinh cho những trang phục tưởng chừng như là thảm họa thời trang. Và sau khi single mới của Vương Nhất Bác vừa ra mắt đã gặt hái được thành tích khủng, bán được 9 triệu bản, thu về hơn 27 triệu nhân dân tệ, tương đương 97 tỷ Việt Nam đồng trong vòng 46 phút. Ngay khi vừa mới ra mắt, lượng mua đã tăng lên một cách chóng mặt, 1 phút phá mốc 3.500.000 bản. 2 phút phá mốc 4.500.000 bản, 3 phút phá mốc 5 triệu bản, 5 phút phá mốc 6 triệu bản, 8 phút phá mốc 6.500.000 bản, 10 phút phá mốc 7 triệu bản. Doanh thu vượt mức 21 triệu nhân dân tệ, 22 phút phá mốc 8 triệu bản, doanh thu vượt mức 24 triệu nhân dân tệ, 46 phút phá mốc 9 triệu bản, doanh thu phá mức 27 triệu nhân dân tệ. Đến thời điểm hiện tại thì doanh số vẫn đang tiếp tục tăng lên, năng lực tiêu thụ và sức mua này thực sự rất mạnh. Ảnh bìa album là 8 tấm hình selfie meme của Vương Nhất Bác. Sáng nay anh chàng còn đăng Weibo tặng fan meme thứ 9 của mình với caption, vừa mới ngủ dậy, cóp meme thứ 9. Đây có được xem là phúc lợi của fan sau thành tích khủng của single mới này.